Yun ang harapan na. Có trời nắng cũng có mây đâu. Không, lâu lâu nó hé ra. Mùa hè. Thấy rõ được tí nó đèn cách trở lại. Pindutin mo nga yung gitna na nag-blur. Pindutin mo yung gitna na nag-blur. Yan. Hindi kasi makita yung cities. Nó thấy mặt trời mờ mờ xong đám mây cái nó lại thịt. Toàn thế rồi. Trời lên đó nó thổi ù lông tải luôn. Đến nơi rồi. Đây nhìn thấy nhà ga. Cái này đến nơi rồi. Còn cọc nữa là tới nhà ga. Đến nơi rồi. Cũng dân. Bé kia nó mở mắt to, cảnh con thì cũng hụt vào để nhắm mắt à. Araw talaga tayong duman baka hindi na matyabahan. Ayan na, makikita na natin mga rice terraces. Pababa na nga ito. Oh, Katkat Village. Ayo, makikita ang Katkat Village dyan. Yan. Oh. Mag-ano ka picture ka, Dad? Hindi ako makapicture. Maliwanag naman. Oo, maliwanag naman. Sayang ang ano. Ayun. Bên này mới là nhà dân. Village. Bên này là cái chòi gì đâu. Ayun, village. Đó, giờ mới tới nhà dân. Village. Đi tụi chính quyền làm sao mà chả. Lũ quét. Lắm như cái thủ nó đỏ ngang. Ngọn núi là nó không bao giờ bốc phép ấy. Yeah, behind, but not here. No, no. Uy, ang ganda dyan. Grabe. Ayan ang hagdang-hagdang palayan. Picturean mo ako nakatalikod. Okay, yun. Đây chưa có cấy. Rồi nhóm mình xuống này. Không có nhiều cơ ở. Cái này nó vô nhà ga. Qua cái chỗ dân này là vô nhà ga nè. Đó, đủ một thang kìa. Lapit na, yun na yung station ah. Cứ cho tao ở đi ăn nuôi tao đi được tao ngại chả được lại nhà ăn cứ đường đi thế. Wow. Wow. Ganda, grabe. Yan ang dapat binidyo mo yung mabilis ka mo. Time-lapse. Hindi na, okay na to. Iano ko to sa YT para 3 minuto. Kaya nakaganito ako, ganito setup. Ito na. Pwede pa pala tayo magpicturan niya, maaraw. Oo. Kaso lang may time ba? Yung ano, pababa. Pinicular? Ah, Pinicular? oo, tanong nga natin kung may time. Mas maganda magpicturan na. Lần sau sợ cái đi nhá, trồng tâm đi nhá. Ba't kumukon? Không. Lần sau thằng này sợ cái đi nữa. Tapusin ko na to hanggang mag-ano. Stop. Tâm. Hả? Tâm anh sợ không? Mẹ đã nhìn cái cửa bé tí này nó vừa với cái khoan này không. Pakay na lang. Như cái cửa nhà của mình mà xong nhìn nó bự ở đây luôn. Vừa khoan này không. Qua khu vực bên đây là nhà nắng, đường của dân từ dưới chạy kìa đó. Yan na. Tapos na. Nhìn quăng queo nhìn đã ở trên nhìn xuống của bậc thang này mà lúa Sun World nakasulat. Hindi ata pwedeng lumabas dito eh. Trời ơi, dùng ghê không?